鹰山老人夺得菩提化体前后，逃出黑黄，果然找到其真身，却与韩风和莫天行等人各方势力的混战也随之引爆。Lúc này, ánh mắt nhìn về trận chiến ở phía trước, Tiêu Viêm nghiến răng, anh ấy cảm nhận được hơi thở của Hàn Phong thì vô cùng phẫn nộ. Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn sang, cuộc chiến xung quanh đã trở nên ngày càng gay cấn. Giữa không trung, Hàn Phong cùng Tô Thiên trưởng lão liên tục va chạm, công kích của hai người như tiếng sấm nổ vang, làm vang dội nơi này. Xa xa, Tiểu Y Tiên của Mạc Thiên Hành cũng đối chiến mạnh mẽ không kém, công kích giữa hai người cũng không ngừng nổ vang. Còn Tử Nghiên, cô nhóc này vẫn đang phải một mình cân hai gã đấu hoàng, thế nhưng dù là lấy một địch hai, Tử Nghiên vẫn liên tục công kích đối thủ. Tuy nhiên, mặc kệ Tử Nghiên công kích, Mạc Nhai lại sử dụng một loại đấu kỹ kỳ lạ, mỗi lần Tử Nghiên đấm tới, hắn ta lại dùng nhu lực hóa giải. Bởi thế chỉ trong phút chốc, nắm đấm của Tử Nghiên đã trở nên vô lực và không còn chút nguy hiểm nào đối với Mạc Nhai. Không những vậy, sau một hồi giao chiến, Tử Nghiên còn bị Mạc Nhai dùng một chưởng chấn bay ngược lại, phải rất cố gắng mới ổn định được thân hình. Thấy vậy, Tiêu Viêm cau mày, hai cánh khẽ động, anh ấy liền phóng người lên định trợ giúp. Thế nhưng vừa thấy nam nhân kia xuất hiện, thanh âm Tử Nghiên vang lên nói: "Không cần giúp, bọn chúng giao cứ cho ta, người đi giúp những người khác trước đi đã." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, sau đó anh ấy liền lui về phía sau, còn Tề Sơn cùng Mạc Nhai thấy Tiêu Viêm không bị ai chế trụ, bọn hắn giật mình. Thấy ba tên trưởng lão ma viêm cấp bỏ mạng, bọn họ chỉ có một cách duy nhất, đó là bắt lấy Tử Nghiên làm con tin, ép Tiêu Viêm giao ra bổ đề hóa thể tiên. Thế nhưng ở phía xa, Tử Nghiên đã nổi trận lôi đình, một luồng ánh sáng tím từ trong cơ thể đã bạo dũng mà ra. Sau đó, nàng liền trực tiếp lao về phía Mạc Nhai, liên tiếp tung quyền, khiến tên kia phải liên tục chống đỡ. Giờ khắc này, Tử Nghiên đã ép cho bọn họ không có cơ hội chống trả. Giữa không trung, đối diện từng quyền mạnh mẽ tung ra, Mạc Nhai cũng phải vận toàn lực chống đỡ. Tuy vậy, sau một thoáng, hắn ta vẫn chịu phải một đấm của Tử Nghiên và bị chấn bay ra xa. Nhìn thấy Tử Nghiên một cước đem Mạc Nhai đấm bay, Tiêu Viêm thở phào nhẹ nhõm, ánh mắt liền đảo qua trận chiến mấu chốt. Giờ khắc này, cuộc chiến giữa Tiểu Y Tiên cùng Mạc Thiên Hành đã càng trở nên gay cấn. Mỗi lần hai người va chạm, kình phong lại nổ vang giữa đất trời. Tốc độ của hai người không khác gì tia chớp, cứ mỗi lần tách ra, cả hai đã liền dùng tốc độ nhanh nhất lao vào đối thủ đánh tiếp. Cứ thế, cả hai đã tạo ra một màn đua công hết sức mãn nhãn, thật không hổ là trận chiến của đấu tông cường giả. Còn ở bên cạnh, trận chiến của Tô Thiên cùng Hàn Phong cũng quyết liệt không kém. Hai người đối chiến từ xa, đấu kỹ liên tục phóng về phía đối thủ, làm nơi đây xuất hiện những vết rách. Gợn sóng năng lượng lan đến đâu, nó liền khiến không gian liền bị vặn vẹo. Ánh mắt híp lại, Tiêu Viêm nhìn Hàn Phong một hồi, sau đó lẩm bẩm nói: quả nhiên, tên kia đã được hồn điện trợ giúp không ít, cũng không rõ hắn hiện tại có ăn nổi một cái Phật nộ hỏa liên không nữa. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm cười tủm tỉm lắc đầu. Ngay lập tức, thủ ấn biến đổi, anh ấy liền ngưng tụ lực lượng. Còn trên bầu trời, hai đạo nhân ảnh cũng lần lượt thay đổi, quyền cước tiếp xúc với nhau tạo nên thanh âm nổ mạnh như sấm rền. Khoảnh khắc va chạm mạnh mẽ bạo phát, cả hai liền bị chấn bay ngược lại, cước đạp hư không. Hàn Phong ổn định thân hình sau đó nói: Tô Thiên trưởng lão, người tưởng ta vẫn là Hàn Phong năm đó hay sao? Mặc dù thực lực của ngươi tiến bộ rất nhanh, đáng tiếc muốn đánh bại ta vẫn là chưa đủ. Đừng thấy ta chơi đùa với ngươi một chút mà tưởng là thật, nếu ta không phải mất đi Hải Tâm Diễm, muốn lấy mạng ngươi thật sự không cần tốn nhiều thời gian. Thanh âm vừa dứt, Hàn Phong định tiếp tục lao lên thì đột nhiên giật mình, hắn ta bất chợt phát hiện ra năng lượng dị hỏa đang không ngừng dao động. Quay đầu nhìn lại, hắn ta thấy Tiêu Viêm đang ngưng tụ lực lượng ở trước ngực, hỏa diễm giống như thủy triều đang không ngừng bị hút lấy. Nhìn thấy hình ảnh này, ánh mắt Hàn Phong bất chợt trở nên sợ hãi, hắn hoàn toàn biết rõ uy lực kinh người của hỏa liên mà Tiêu Viêm đang ngưng tụ. Ở gần đó, Mạc Thiên Hành cũng có cảm ứng tương tự, ánh mắt liền nhanh chóng quay ngược lại. Thấy vậy, hắn ta hô lớn quát: Hàn Phong, ngăn hắn lại! Nghe được tiếng quát kia, Hàn Phong nghiến răng nghiến lợi nói: đúng lại là một lũ ăn hại, ngay cả việc ngăn cản một người cũng không làm được. Tiếng nói vừa dứt, thân hình hắn liền hướng về phía Tiêu Viêm phóng đến. Thế nhưng hành động này đã liền bị Tô Thiên phát hiện ra. Bởi vậy, lão cũng nhanh chóng đuổi theo Hàn Phong, vừa đuổi, công kích cũng vừa phóng ra. Giữa không trung, thanh âm vang lên quát: Hàn Phong, ngươi dám không để ý tới sự tồn tại của lão phu sao? Lời nói vừa dứt, công kích cũng đã tới người Hàn Phong. Thấy vậy, Hàn Phong tay áo vung lên, hắn ta giận dữ phát ra một luồng đấu khí hùng hồn, hung hăng bắn đến Tô Thiên mà đáp trả. Đối diện với nó, Tô Thiên lui một bước, ngón tay búng ra, công kích của ông cũng nhanh chóng tung ra, phá tan đạo công kích trước mắt. Sau đó, thân hình lão một lần nữa hóa thành tia chớp, xem vào đó là thanh chế thật đáng sợ, lao vọt đến đem Hàn Phong chế trụ. Còn gần đó, Tử Nghiên sau khi đả thương Mạc Nhai, nàng liền hướng về Tề Sơn công kích, một đấm tung ra, nàng đã liền đánh bay tên kia xuống đất. Lúc này cũng không ai rõ hắn còn sống hay không, chỉ thấy Tử Nghiên sau một đấm đó cười nhẹ, nàng chống lạnh nhìn về phía Tiêu Viêm. Giờ phút này, hỏa diễm trước ngực Tiêu Viêm đã ngưng tụ hoàn toàn, nó hình thành một đóa hỏa liên to bằng một bàn tay hiện ra trước ngực. Nhìn hỏa liên đã thành hình, Tiêu Viêm chậm rãi ngẩng đầu mỉm cười với Tử Nghiên.
lấy ra một viên đan dược, anh ấy liền bắn về phía nha đầu kia. Thấy vậy, Tưởng Nghiên liền chộp tay, không cần suy nghĩ, nàng liền nuốt đan dược vào, thân người chợt động đã đến bên cạnh Tiêu Viêm. Còn Tiêu Viêm sau khi hỏa liên thành hình, ánh mắt đảo qua hai trận chiến phía trước, thanh âm cười cười vang lên nói: "Mạc tông chủ, Hàn Phong, ai trong các ngươi nguyện ý nếm thử hỏa liên của ta?" Nghe vậy, Hàn Phong cùng Mạc Thiên Hành đều giật mình, nhanh chóng thoát khỏi công kích của Tiểu Y Tiên. Mạc Thiên Hành vội vàng hướng về Tiêu Viêm cười nói: "Tiêu môn chủ không nên vọng động, Mạc tông chủ có muốn đánh tiếp hay không? Không hổ là người đứng đầu Tiêu môn, sự việc hôm nay Hắc Hoàng Tông cũng không nhúng tay vào nữa." Dứt lời, Mạc Thiên Hành liền chậm rãi đảo qua nơi này một lượt, sau đó lui lại. Thấy hành động này, phía xa kia, sắc mặt Hàn Phong nhất thời trở nên cực kỳ khó coi. Còn Tiểu Y Tiên thấy tên kia lui lại, thân thể thoáng động, trong nháy mắt đã xuất hiện bên cạnh thủ hộ phía sau Tiêu Viêm. Còn Mạc Thiên Hành, sau khi lùi lại, hắn ta liền hướng về thân thể của Mạc Nhai bay đến. Nhìn con trai nằm dưới đất, hắn ta thở dài nói: "Cô gái nhỏ này xuống tay không nhẹ, xem như đây là bài học đầu tiên của hắn." Còn phía xa kia, thoát khỏi cuộc chiến với đám người Hắc Hoàng Tông, Tiêu Lệ cũng nhanh chóng tới gần Tiêu Viêm, thanh âm vang lên nói: "Tam đệ, không có việc gì chứ?" "Không sao, Hắc Hoàng Tông đã không nhúng tay vào, Hàn Phong cùng với đám người Ma Viêm Cốc, bọn chúng cũng không thể gây ra nguy hiểm gì với chúng ta nữa. Tiểu tử, ngươi thật khôn ngoan, không cần ra tay đã dọa Mạc Thiên Hành sợ hãi. Lão gia hỏa kia sợ ta sử dụng Phật nộ hỏa liên quấy nhiễu hắn mà thôi." Lời nói Tiêu Viêm vừa dứt, ánh mắt anh ấy liền quay sang nhìn về phía Hàn Phong. Lúc này, anh ấy thấy tên kia sắc mặt ngày càng khó coi. Bất chợt, thanh âm lạnh lẽo của hắn ta vang lên nói: "Mạc tông chủ, ngươi không nên để tiểu tử này bê cho. Hôm nay, ngươi đã đắc tội hắn, sau này hắn ta nhất định sẽ tìm đến, một mình ngươi làm sao đối phó với bọn họ. Đây là chuyện của bản tông, ngươi lo cho cái mạng của mình đi." Lời Mạc Thiên Hành vừa dứt, hắn liền khiến cho Hàn Phong khuôn mặt run rẩy, nhìn về phía Tiêu Viêm, thanh âm vang lên nói: "Tiêu Viêm, đừng nghĩ chỉ cần đem Bồ Đề Hóa Thể Tiên nắm trong tay là an toàn. Hôm nay, ngươi lấy mạng 3 vị trưởng lão Ma Viêm Cốc, Địa Ma lão quỷ tất nhiên sẽ không bỏ qua cho ngươi. Đến lúc đó, mặc dù ngươi có giả nam học viện cũng không thoát khỏi đâu." Nghe vậy, thân hình Tô Thiên nhanh chóng xuất hiện bên cạnh Tiêu Viêm, sắc mặt ngưng trọng nói: "Tiêu Viêm, nhanh chóng rời đi, một khi tin tức này truyền ra sẽ dẫn tới không ít người tức giận, chỉ có trở lại giả nam học viện mới được xem là an toàn." Nghe vậy, Tiêu Viêm có chút nghi ngờ hỏi: "Đại trưởng lão, Địa Ma lão quỷ là ai?" "Ngươi sáng lập ra Ma Viêm Cốc, hắn ta đã lâu không xuất hiện, thế nhưng thực lực giờ cũng phải lục tinh đấu tông. Không ngờ Ma Viêm Cốc còn có cường giả như thế này." "Cũng không cần lo lắng quá mức như vậy, Địa Ma lão quỷ kia thường xuyên bế quan, hơn nữa đã tiềm tu mười mấy gần 20 năm, nếu không phải Ma Viêm Cốc gặp phải đại sự liên quan đến sinh tử tồn vong, bình thường sẽ ít khi xuất hiện." Nghe vậy, Tiêu Viêm cười khổ nói: "Viện trưởng đại nhân như thần long, thấy đầu không thấy đuôi, ta còn chưa gặp bao giờ mà." "Ha ha, quả thực người này rất thần bí, ngay cả ta 10 năm nay cũng chưa gặp hắn. Thôi quên đi, trở về Già Nam học viện rồi bàn lại sau." Dứt lời, Tiêu Viêm nhẹ phất tay, cường giả Tiêu môn cùng Già Nam học viện dưới sự chỉ huy của Tiêu Viêm liền lướt nhanh về phía xa bay đi. Đến đây thì hết tập 80/5 Đấu Phá Thương Cung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.